Em mến chào cô chú và anh chị. Em mời mọi người thưởng thức ca khúc Nỗi Buồn Hoa Phượng của ca sĩ Thanh Tuyền, nhạc trước 1975, trên đầu băng cối Akai GX400D, hàng VIP nhà em mới về ngày hôm nay. Em mời mọi người nghe nhạc và có nhu cầu, mọi người liên hệ với em nhé. Biết ai còn nhớ đến ơi.